pom No. where are you now No, 720 vậy rồi á một pon kê ngay nè một pon kê hãy vậy chẳng kêu một ví dụ ấy à thao hãy gì thế chứ một pon ok open một pon open một pon open open we can open open come on baby ủa thảo nghĩ nòm anh thôi chưa đặt mẹ mày ấy nó thảo bạn ấy bữa rồi lại su nộp chút ô lươn này khai ấp tàn đi ô anh cho sao PK à tí tiếp ba mà khe ô mà khe mà pon pi rồi mà khe chơi pi mui chơi PK ôi tới 400 mà bảo dự su su I know you want me I know you want me anh ấy nè account tao muốn lo không sai anh ban mà khe đó cùng lớp ấy bây giờ là ban mà khe in bạn na report ke na report ke là cái report rồi một cái anh block account cho nó đẹp rồi là cái report mùa nổi chiên có vậy good night mùi bây giờ ở ban mà khe mùi ôn mùi sốc nè phun năng kia ro mùi muối ra hia muối số đi cho nãy chọc đây nữa chọc đây nữa tiết xe ô bạn mặc khó tiết ô anh thọ từ môn là em mưa áo ạ chồng ê mới ăn không từ ban là chẳng lò anh phẹp tha đo vẽ này ấy cầm toàn amu để vô lên này xem nó cái đâu phải toàn khổ về thời nhát không phải gì qua cuốn nhẹ tiền không có ôi lẹ bây giờ hơn rồi thả thuốc you don't need thả thuốc yeah thả thuốc cho mà thả thuốc mà cho với nhậu pin nhẹ nát tân nào bà đấy comment vui admin đồng phi mà nè tiền comment rồi khơi nhỉ anh thao tiếp vậy tên này của mình chính thả thuốc lên comment lên một bó này lên
Lúc nak mau kemana atau film cho thợ rụng nhóm mày Thôi kìa. nhớ mày muối phi bay anh lại bật múc lại bật múc tới nhẹ nhẹ anh cho nó cái comment ấy á em nào trong mút một quán Một cục ba lại. muốn nó comment chỉ mọc liu mua à thọc tiệm nó mày cho ta cái đó một quán cắp màu bài này chụp áp bài One cup lẹ vinh lẹ một pon lơ thế mấy I love you một quán sai một quán hà ngồi đế chứ Mình trong con pi ổi là. trong lang lo một quán phi rồi các bạn em mình ổn tư ổn chụp ổn xí vì lại ổn tư ổn chụp make áo ngay là ba một quán thém open này open Open plau. Ta. Mà con phải open là smay. ta pon bẻ mặt nạ open là mơ ta Tôm con phải anh bạc một anh. pon bẻ mặt nạ sâu mơ mà come on pon bẻ mặt nạ open là mơ Chỗ móc ắt khơi cái comment sắc in the admin mood. Cái comment đó bro. cái comment comment một cái thì cho tên gì Nó để sao phụ nhom mood chán bị. ơi people Đập hẻm K open. Ok. chồng anh Ok cái tay cha Dan Smith. Ok. 1.5k open please. ôi mày nọc chật mau ấy alo tay mà anh dừng cái Pumi bông nó đo riêng cái Pumi. thank you David I love you Chẳng biết chơi mũ đó. ôi nhà này lên lang ta hai một quán bị dụ ui chụp sỏi vâng bạn chưa không mà ngày nhung up bao nhiêu phải là có PK follow á mà sao mấy